Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Ông này được giới thiệu là rất là đẹp trai, làm hụt hẫng dễ sợ luôn. Chứ tưởng là một em bé lớp 6, lớp 7 vậy thôi. Nó đen, xấu. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai em. Dạ, xin chào chị Hồng Vân, xin chào anh Thuận. Em tên là Nguyễn Thị Thu Sương. Em năm nay 23 tuổi và hiện tại em đang là chủ trường mầm non. Thế còn em? Dạ, em là Vương, em năm nay 29 tuổi. Em là nhân viên máy tính. Hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào? Chắc có thể là vô sửa cái dàn hát karaoke của cô đúng không? Trung Quốc rồi anh ơi. Trung Quốc. Bữa nay tôi là thánh Trung Quốc. Thôi để người ta nói đi ha. 5 năm về trước, em lên ở trọ chung với một cái người dì của em. Ông xã em là bạn của dì Út. Thì đến để lấy cái máy tính của dì Út đi sửa. Thì mới nhờ em mang cái máy tính đó ra. Ông này được giới thiệu là rất là đẹp trai, học giỏi, ngoan hiền và rất là ga lăng. Nên thấy rất là thích. Và sau khi mà cầm cái máy tính ra rồi á, thất bại hoàn toàn luôn. Rồi mặc áo sơ mi dài tay kính cổ với quần tây mà nó dơ ơi là dơ, thêm cái đôi dép kẹp mà như ông già ấy, mà nhìn từ trên nó chẳng có gì để gọi là đẹp cả. Xong cái đưa cái máy tính cho vậy cái cầm đi về một mặt luôn, chẳng có cảm ơn tiếng nào hết, làm hụt hẫng dễ sợ luôn. Và bạn thì sao? Dì của vợ em hiện tại này. Trước đó mấy ngày con nói rồi là có một đứa cháu muốn giới thiệu cho. Nói chung là xinh đẹp, nó em cũng hí hửng lắm. Đi xuống hơi bị bất ngờ một chút. Lúc đó là cứ tưởng là một em bé lớp 6, lớp 7 vậy thôi. Nhưng không nghĩ là lúc đó là 18 tuổi đâu. Nó đen, xấu. Thôi lặng lặng con mới đi về luôn. Đi ra là đi về là có chủ đích hết trơn á. Hai người đều bị cô Út lừa. Nhưng mà sau đó thì sao? Sau đó thì em cũng có cưa cẩm này nọ nữa. Một hôm thì nghe dì Út nói là trời ơi bé không phải mẫu người của Vương thích đâu. Vương là thích cái người rất là thùy mị nè, rồi nết na, rồi nữ công gia chánh. Còn em thì lại là nóng tính, là dữ, là vừa sống mà vừa lùn vừa đen. Nói chung là chẳng có cái gì để hợp cả. Mới nói là trời người ta đã không thích rồi mà cứ nhắn tin hoài, phiền phức quá. Thế là từ lúc đó là bỏ luôn ý định cưa cẩm luôn. Thì khoảng 1 năm rưỡi sau á thì bất ngờ là anh này gọi điện thoại. Lúc đó là kêu bằng chú thôi chứ không kêu bằng anh đâu, tại vì lớn tuổi quá. Lý do gì mà tự nhiên em lại thay đổi thái độ? Hôm đó vô tình từ Bình Dương xuống Sài Gòn học. Học ra về sớm quá, thế cũng lười về xem danh sách từ trên xuống. Đến đây để dùng. Đúng là pha dân. Giống như là mời ai từ trên xuống dưới chẳng ai đi hết, cái mình nhận lời thôi cho nên Bữa đó ông Tơ bà Nguyệt ông đi ngang xong rồi ông thấy xẹt qua gái. Rồi đến cái mốc đó là các bạn đã yêu nhau chưa? Dạ chưa. Lúc đó thì em đang tâm thế là em yêu để em trả thù lại thôi. Tại lúc trước em cưa cẩm dữ quá, bỏ ra cả 3 tháng trời, phải trả thù để cho bỏ lại cho biết đau khổ giống như mình vậy đó. Trả thù đâu không thấy mà cuối cùng thấy nha. Trả thù lại. Trả thù lại hả? Tại vì á trong cái thời gian mà đang ý định trả thù á thì thấy ông này thiệt tình quá. Từ Bình Dương mà chạy xuống Sài Gòn cứ ngày nào cũng đi như vậy hết. Thấy cũng thiệt tình quá thôi, thấy tội thương luôn. Dạ. Các bạn yêu nhau bao lâu? Yêu nhau được khoảng hơn 1 năm. Vậy thì khi yêu á là em là xinh đẹp như thế này cho nên anh nghĩ ổng là cái người ghen tuông lắm đúng không? Dạ. Chú ghen bé, bé ghen chú. Dạ. Dĩ nhiên là mấy ông già phải ghen. Chú ghen bé. Đúng không? Ghen lắm đúng không? Sao vậy chú? Ghen đúng một lần thôi. Cái lần đó sao ghen? Lần đó là bé ngồi sau xe của người yêu cũ về quê, tự nhiên thấy dì Út của bé, thì bạn á gọi điện lên kêu là quan hệ hai đứa thế nào rồi mà bây giờ nó ngồi sau xe thằng khác rồi. Rồi sao? Rồi sao? Đó là do là mình đi xe buýt thì hay bị say xe, cho nên là người yêu cũ đó là anh cũng đi làm trên đây rồi sẵn tiện về rồi anh ghé ngang chở về thì thấy là đâu có mất mát gì đâu, chở về thôi mà. Nghe dì Út gọi tới nói tới khúc đó rồi tức mà vừa sợ mất. Sợ chứ. Lập tức gọi điện liền, thừa nhận luôn. Thừa nhận luôn là Đó, sao? Đâu có gì đâu, tại vì mình chỉ ngồi sau xe mình dựa Dựa vai ngủ thôi. rồi. Rồi Không cái vừa mà ôm ngủ thì Trời ơi, cái ghê đó. cái đó không có ôm mà là do là mình dựa thì cái người chở người ta sợ mình té, thế là người ta mới nắm cái tay mình lại thôi chứ. Cái gì cũng có lý do hết. Rồi sao nó gây cấn Bình nè? tĩnh không? nó hơi sốc. Gọi điện xuống cho vợ, nếu mà em không yêu người ta thì anh rút lui. Thôi vợ khóc lóc ỉ ôi đủ thứ luôn. Lúc đó vợ là khó thở vậy đó, cảm giác nấc
sợ xíu á. Ờ. Thế sợ quá thì để xuống nói chuyện sau. Là đánh ghen kiểu đó thôi đó hả? Tưởng là chú này là phải bắt xe về liền. Chú lành quá chú Chú ơi. hiền quá trời hiền. Chú hiền lành như vậy chắc chắn là đó giờ chắc chú bị ăn hiếp nhiều trận lắm đúng không chú? Nhiều lắm. Sao kể nghe coi. Nó chạy xe thì nhân bị nhói một cái sau lưng. Em kêu chứ anh ơi em phải cắn anh một cái. Cắn xong rồi mà về lá tím luôn á. Lý do sao cắn người ta? Tại vì á, ngồi sau lưng mà nói chuyện mà không thèm trả lời, thế là tức quá cắn cho cái cho biết mình hiện diện. Vậy thôi đó. Rồi mỗi lần mà đi lên thăm em thì như thế nào? Mình ở Bình Dương, từ đó xuống đây rồi từ đây về khoảng 100 cây. Đi xe máy hả? Đi xe máy. Vì hao tốn dữ ạ. Lúc đó công việc ổn định chưa? Xăng Không, cũng lúc đó mới ra trường à. Vậy đâu có tiền. Có khi nào cầm xe Có tờ giấy tờ. ở đâu? cầm giấy tờ mà cầm lần vậy được nhiêu? Lương được khoảng 500 thôi. 500.000 Dạ. Đổ xăng hết 100 rồi đó. mà cầm bao nhiêu lần? Dạ, cái này cũng rất nhiều lần. Cứ thường cuối tháng là phải cầm. 500.000 lúc mà sinh viên là cũng lớn lắm chứ. Nhiều. Bao lâu thì các bạn mới cưới nhau? Dạ 1 năm. Rồi chồng em một cái người hiền lành như vậy, hy sinh vì tình yêu như vậy, thì bây giờ về nhà ở chung nhà chắc ông không có cái tính xấu gì đúng không? Nhiều lắm, lúc mà yêu á thì em không thấy xấu gì hết trơn á, mà tới khi mà cưới nhau về rồi á thì phát hiện ra chuyện động trời là ở dơ kinh khủng á. Từng tắm mấy ngày? Ngày nào cũng tắm, nhưng mà mặc có một cái quần sọt mà cứ mặc suốt 1 tuần. Không bao giờ thấy giặt. Cứ sáng thì mặc bộ đồ đi làm xong rồi chiều về thay đúng cái quần sọt đó, xong sáng hôm sau lại tiếp tục mặc bộ đồ khác đi làm, chiều về lại thay đúng cái quần sọt đó. Mà cứ hỏi ủa anh ơi sao anh hết quần rồi hay sao mà anh có mặc có một cái quần mới mặc có 1 tuần mà dơ gì em. Vậy là chú có mấy cái quần sọt? Em mua cũng rất là nhiều, mua 3-4 cái lận. Ảnh nhiều đến tới 3-4 cái lận. Mà lấy nhau 5 rưỡi rồi mà có 3-4 cái quần đó thì dĩ nhiên ổng đâu dám mặc nhiều giặt quá nó mòn đúng không? Ủa vậy thì trong cái lúc yêu đó Sao em không phát hiện ra? Trong cái lúc yêu á là do là tuần này em cũng về nhà trọ của anh đó, giặt đồ rồi ủi đồ cho đi làm. Giặt cho anh á hả? Dạ. Cho nên là đâu có phát hiện ra đâu, mình không có ở đó kế bên đâu có biết là mặc cái quần sọt còn mặc 1 tuần lễ vậy đâu. Ngoài cái chuyện cái quần ra còn cái tật xấu gì nữa không? Tật xấu là ngủ ngáy to lắm. Cái đó không phải tật xấu đâu, cái đó là tật bệnh chứ không phải tật xấu. Tôi bỏ qua đi tội nghiệp quá. Nhưng mà cái khi nào ảnh hưởng đến em không? Dạ Cái có. đó ngủ không được điên loạn lên. Dạ đúng rồi, mà cứ nằm kế bên mà ngáy o tự nhiên nhìn qua tức có tát cái bóp đó sao. Tỉnh dậy sao ông nằm xuống ngủ tiếp không? Giật mình dậy hỏi cái gì vậy em, cái xong cái đâu có gì đâu, ai kêu ngáy to quá chi, xong nằm xuống ngủ nữa lại tiếp tục ngáy nữa, xong cái tức quá tán không có tác dụng bóp mũi. Trời ơi. Bóp mũi hả? Rồi còn tật xấu gì nữa không? Trước khi cưới á thì quan tâm với vợ dữ lắm. Vợ đòi cái gì được cái đó, tới khi cưới về rồi là vô tâm vô tư vô lo, chẳng có lo lắng gì tới vợ hết. Cái ngày lễ kỷ niệm nè, chẳng bao giờ thế mà mua một cái bánh kem hay một cái món quà tặng vợ. Vợ làm nhà giáo mà chẳng bao giờ 20 tháng 1 mà tặng vợ được bó hoa. Trời ơi, cái đó là xấu thiệt rồi đó. Vô Chú, tâm cái đó đó. là chú vô tâm quá đó. Khi mà lễ á, thì nhắc anh hôm nay lễ đó nha, thì về được 2 trái xoài cây đi tặng vợ 20 tháng 11. Sao kỳ vậy? Lúc mà là yêu á, tân tiêu như vậy thành giống như là bản năng luôn mà sao lúc cưới xong lại là mất triệt cái bản năng đó vậy? Cưới xong thì nhiều có thể lo quá rồi. Không nghĩ đó quan trọng lắm. Tức là không phải là quên, nhớ nhưng mà nghĩ rằng thôi cái đó lúc yêu nhau thì cần thiết, rồi bây giờ chắc không có cũng không sao đúng không? Sao lúc yêu nhau rồi 100 cây số cũng chả sao. Thế bây giờ cô vợ của chú có tật xấu gì không? Cũng nhiều lắm. lúc mới quen là thấy hiền dễ thương lắm, nhưng mà cưới về biết là mới biết dữ mà quá dữ luôn. Ví dụ Khi mà đang ngủ kêu chạy ăn cơm mà mắt ra trừng lên sạc cái tăng lên. sạc tức là chú sạc bé. Không, bé sạc chú. Tại vì lúc em thì khó ngủ xuống được là rất là mừng. Tại vì tự nhiên vô kêu em về ăn cơm, trời ơi, tức dễ sợ, mới giờ ngủ được, kêu anh ăn cơm mình đi, em không có ăn đâu, em ngủ. Rồi sau cái giận đi ăn cơm một mình. Rồi bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi điều gì? Bớt dữ lại một chút. Mong muốn cái gì nữa nói luôn đi. Chỉ cần bớt dữ lại được rồi. Đơn giản vậy thôi. Em mong muốn ông xã mình thay đổi điều gì? Quan tâm vợ chút xíu, bớt quan tâm bạn bè đi, lo cho việc gia đình nhiều hơn. Chị thấy vậy nè, cái tư tưởng của em á là chưa có đúng đâu. Mình đeo đuổi cả một thời gian dài, tốn bao nhiêu lần tiền rồi cầm xe cầm cộ, bao nhiêu công sức lực, chịu đựng đòn đau rồi nhéo rồi chịu cắn để lấy được cổ. Đó, lấy rồi thì phải giữ, chuyện lấy nó dễ hơn là giữ nữa. Phải giữ người ta chứ đâu có thể nào mà đặt mục đích là lấy được rồi xong thôi. Mình có một cái bản năng là quan tâm
rồi ga lăng, rồi để tâm đến người bạn gái của mình. Tự nhiên lấy người ta xong rồi cái bỏ cái bản năng nó đi, phí hoài. Chị thấy em nên giữ cái đó. Tại vì chị cảm nhận cô này cô giỏi rồi nha. Năm mà chị 23 tuổi chưa làm được cái gì hết mà cổ đã là chủ một cái trường mầm non, không có đơn giản đâu. Đó. Còn cái giữ đó là một cái bản tính, cái sự cứng cỏi, cái sự mà gọi là cần phải thế này thế nọ đối với cuộc sống á. Thôi bây giờ mình quan tâm đi chứ chị nghĩ là với cái việc mà vợ em đang phải làm, cái đầu cũng mệt mỏi lắm chứ không có đơn giản ha. Rồi bây giờ em có muốn nói gì với vợ? Vợ luôn có một mong muốn lâu lắm rồi, và đến ngày hôm nay thì em sẽ thực hiện nó. Này lịch lãm quá đó, muốn tặng hoa người ta tặng hoa đó. Đây điều mong muốn của vợ bấy lâu. Anh sẽ thay đổi nhiều để quan tâm em nhiều hơn. Em và con. Nếu mà tao thách hai đứa mày lấy nhau là tao cho đám đất. Ê, từ tôi với ông lấy nhau chia đất chia ruộng chứ sao lại cho anh đi nhà nghỉ dẹp loạn vòng anh xong để em dẹp loạn bên kia dễ ẹt.